Chào mừng các bạn đã đến với anh 2D Vũ Minh. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá top 10 cuộc di cư ấn tượng nhất trong thế giới động vật. Hãy chuẩn bị tinh thần cho một hành trình kỳ diệu, nơi chúng ta sẽ tìm hiểu về những bí ẩn và điều kỳ thú ẩn chứa sau mỗi cuộc di cư đáng kinh ngạc này. Đừng bỏ lỡ cơ hội để mở mang tầm mắt và khám phá hành trình kỳ diệu này và tìm hiểu tại sao những cuộc di cư này lại vô cùng đặc biệt. 1. Linh dương wildebeest. Hàng triệu con linh dương wildebeest cùng nhau thực hiện một trong những cuộc di cư ấn tượng nhất trên hành tinh. Mỗi năm, chúng di chuyển hàng trăm km qua đồng cỏ Serengeti và Masai Mara để tìm kiếm nguồn thức ăn tươi tốt và nước uống. Cuộc hành trình này không chỉ là một cuộc tìm kiếm thức ăn đơn thuần, mà còn là một chu kỳ sinh sản quan trọng. Con cái sẽ sinh con trong mùa mưa khi thức ăn dồi dào và đàn con sẽ cùng mẹ di cư. Tuy nhiên, cuộc di cư này cũng đầy rẫy những hiểm nguy. Sông Mara là một rào cản lớn, nhiều con linh dương bị cá sấu tấn công, những kẻ săn mồi như sư tử, báo cũng luôn rình rập. Mặc dù vậy, bản năng sinh tồn mãnh liệt đã giúp linh dương wildebeest vượt qua mọi khó khăn để tiếp tục cuộc hành trình của mình. Những cuộc vượt sông Mara đầy kịch tính luôn thu hút sự chú ý của hàng ngàn du khách và các nhà nhiếp ảnh từ khắp nơi trên thế giới. 2. Cá hồi. Cá hồi có một cuộc đời như một cuộc hành trình đầy nghị lực. Chúng nhanh chóng di cư ra biển để lớn lên trong môi trường giàu dinh dưỡng. Sau nhiều năm, khi đã trưởng thành, bản năng sinh tồn mãnh liệt thôi thúc chúng quay trở lại chính con sông nơi mình sinh ra để đẻ trứng. Cuộc hành trình ngược dòng đầy chông gai này là một kỳ tích sinh học. Chúng phải vượt qua những dòng thác dữ, những con cá khác và cả những loài chim săn mồi. Điều đáng kinh ngạc là cá hồi có khả năng nhớ đường về nơi sinh của mình nhờ vào một loại giác quan đặc biệt. Cuộc di cư của cá hồi là một phần trong việc duy trì vòng đời của chúng và đảm bảo sự sinh sản của thế hệ tiếp theo. Một trong những loài cá hồi nổi tiếng nhất là cá hồi sockeye. Chúng có thể bơi hàng trăm km và thay đổi màu sắc khi trở về vùng nước ngọt để sinh sản. Ba, nhạn biển Bắc Cực. Nhạn biển Bắc Cực là những nhà vô địch về di cư. Mỗi năm chúng bay hàng nghìn km từ Bắc Cực đến Nam Cực và ngược lại. Hành trình này dài hơn 70.000 km mỗi năm, giúp chúng tránh mùa đông khắc nghiệt và tìm kiếm thức ăn phong phú. Để hoàn thành hành trình dài này, nhạn biển Bắc Cực phải có một sức bền phi thường. Chúng bay thành đàn lớn, tuy nhiên, cuộc hành trình của chúng không hề dễ dàng. Chúng phải đối mặt với tiết khắc nghiệt, gió bão và thiếu thức ăn trên đường đi. Khả năng định hướng tuyệt vời giúp chúng tìm thấy đường về tổ sau những hành trình dài.
4. Cá mòi. Cá mòi di cư theo đàn lớn, tạo thành những dải bạc lấp lánh trên mặt biển. Cuộc di cư của chúng không chỉ đơn thuần là để tìm kiếm thức ăn mà còn là một phần của chu kỳ sinh sản. Hàng triệu con cá mòi cùng nhau di chuyển để tìm kiếm những vùng biển giàu thức ăn và nơi đẻ trứng an toàn. Cuộc di cư của chúng không chỉ giúp duy trì hệ sinh thái biển, mà còn tạo ra một bữa tiệc phong phú cho những kẻ săn mồi như cá voi, cá mập và chim biển. Hành trình này cũng đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì sự cân bằng của các loài trong đại dương. Hiện tượng Sardine Run ở Nam Phi là một trong những cảnh tượng tự nhiên ngoạn mục nhất khi hàng triệu con cá mòi tụ tập và di chuyển cùng nhau. Tuy nhiên, cuộc sống của cá mòi luôn đối mặt với nhiều nguy hiểm. Chúng trở thành mồi ngon cho các loài cá lớn hơn như cá mập, cá ngừ. 5. Cò trắng. Cò trắng là những loài chim di cư phổ biến. Chúng thường di chuyển theo mùa để tìm kiếm nguồn thức ăn dồi dào. Cò trắng di cư từ châu Âu đến châu Phi để tránh mùa đông lạnh giá. Hành trình này dài hơn 10.000 km, kéo dài từ các vùng đất canh tác ở châu Âu qua Địa Trung Hải đến các vùng đất ấm áp ở châu Phi. Cuộc di cư của cò trắng là một trong những cảnh tượng ấn tượng nhất trên bầu trời khi hàng ngàn con cò bay thành đàn lớn tạo nên một bức tranh sống động. Đặc biệt, hành trình của chúng qua eo biển Gibraltar và Biển Đen là những điểm dừng chân quan trọng trước khi tiến sâu vào châu Phi. Vào mùa hè, chúng làm tổ ở những vùng đất ngập nước để tìm kiếm côn trùng và cá nhỏ. Khi mùa đông đến, chúng di cư đến những vùng ấm hơn để tránh cái lạnh giá. Tuy nhiên, việc mất đi môi trường sống như đầm lầy, đồng cỏ ngập nước do hoạt động của con người đang đe dọa đến sự tồn tại của cò trắng. 6. Bướm monarch. Bướm monarch có cuộc di cư dài nhất của loài côn trùng từ Bắc Mỹ đến Trung Mỹ. Chúng bay hơn 3.000 dặm để tránh mùa đông khắc nghiệt và tìm nơi ấm áp để sinh sản. Hành trình của chúng không chỉ kỳ diệu vì khoảng cách mà còn vì chúng phải trải qua nhiều thế hệ trong suốt cuộc di cư. Mỗi thế hệ bướm monarch đều tiếp tục hành trình của tổ tiên chúng, một di sản di cư vô cùng đáng kinh ngạc. Những cánh đồng hoa và những khu rừng ở Mexico là điểm đến cuối cùng trong cuộc hành trình dài của chúng, nơi hàng triệu con bướm tụ tập tên cảnh tượng rực rỡ. Bảy. Chim Hải Âu. Chim Hải Âu bay hàng ngàn dặm từ Nam Cực đến Bắc Cực và ngược lại. Hành trình này giúp chúng tránh mùa đông lạnh giá và tìm kiếm thức ăn phong phú. Chim Hải Âu có khả năng bay xa hàng ngày và chúng có thể bay không ngừng nghỉ trong nhiều ngày liên tiếp. Chúng thường theo các tàu thuyền để tìm kiếm thức ăn. Một số loài hải âu có những cuộc di cư dài để tìm kiếm nguồn thức ăn dồi dào. Sự di cư của chúng đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì sự cân bằng của các loài cá và động vật biển. Đặc biệt, loài hải âu đuôi ngắn có thể bay từ vùng biển Bắc Thái Bình Dương đến Nam Đại Tây Dương mà không nghỉ chân.
8. Rơi di cư từ các vùng lạnh đến những hang động ấm áp hơn để tránh mùa đông. Chúng bay qua hàng trăm dặm tìm nơi ẩn náu an toàn và thức ăn. Cuộc di cư của dơi không chỉ giúp chúng sống sót qua mùa đông còn góp phần duy trì sự cân bằng của hệ sinh thái khi chúng kiểm soát số lượng côn trùng. Một trong những loài dơi nổi tiếng nhất là dơi nâu lớn. Chúng di cư từ Canada và Mỹ đến các hang động ở Mexico. Chín. Chim cánh cụt hoàng đế. Mỗi năm, chim cánh cụt hoàng đế di cư đến vùng nội địa Nam Cực để sinh sản. Chúng phải vượt qua điều kiện khắc nghiệt của băng tuyết và nhiệt độ cực lạnh để bảo vệ trứng và nuôi con. Những con chim cánh cụt đực sẽ chịu trách nhiệm ấp trứng trong suốt mùa đông dài, trong khi những con chim cái đi tìm kiếm thức ăn. Sự kiên nhẫn và đoàn kết của chúng thật đáng khâm phục. Cuộc hành trình trở về biển của những con chim cánh cụt non là một thử thách lớn khi chúng phải học cách bơi và săn mồi dưới nước. Cuộc sống của chúng là một thử thách không ngừng. Chúng phải đối mặt với cái lạnh giá, gió bão và những kẻ săn mồi như hải báo. Biến đổi khí hậu đang làm tan chảy băng biển, đe dọa đến môi trường sống của chim cánh cụt hoàng đế. Mười. Chim hồng hạc di cư đến các hồ kiềm ở Đông Phi để sinh sản. Hàng triệu con chim tụ tập tạo nên những cảnh tượng ngoạn mục trên bầu trời và mặt nước. Cuộc di cư của chúng không chỉ đẹp mắt mà còn rất quan trọng cho sự sinh sản và duy trì giống loài. Chúng tìm kiếm những vùng nước nông và giàu kiềm để xây dựng tổ và nuôi con. Những hồ kiềm ở Kenya và Tanzania là điểm đến lý tưởng của chúng, nơi chúng có thể tìm thấy nguồn thức ăn phong phú từ các loài tảo và động vật phù du. Chim hồng hạc thường sống thành đàn lớn ở các hồ nước mặn. Màu hồng đặc trưng của chim hồng hạc đến từ loài tôm mà chúng ăn. Tuy nhiên, việc ô nhiễm nguồn nước và mất đi môi trường sống đang đe dọa đến sự tồn tại của loài chim này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hành trình kỳ diệu này. Nếu bạn yêu thích video, hãy nhấn nút thích và đăng ký để không bỏ lỡ những video thú vị khác. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.